Hoa Kiếm Vu Xuyên không chịu thừa nhận chuyện ăn trộm lợn con, liền chuyển sang một chủ đề khác. Nghe nói gần đây giá thịt lợn tăng rồi. Muốn ăn thì mai tôi bán kim chỉ, mua cho cậu. Giá thịt lợn tăng rồi à? Bắt lợn còn cũng đắt rồi chứ. Lợn nhà tôi, nếu bán bây giờ chắc kiếm được khá khá tiền đấy. Ngày đó có phải lỗ không? Có mà. 10 mấy cân một con, chỉ bán được 4 đồng. Thật là sơ suất. Nhà tôi nuôi được vài con lợn. Cậu giúp mẹ tôi buôn bán bao lâu rồi? Có hoa hồng không? Cậu đừng cứ khăng khăng một vấn đề như vậy. Đã qua mấy năm rồi. Vu Xuyên tức giận đến đỏ mặt. Giọng nói cũng lớn hơn. Lê Hoa bản tính nhút nhát. Nước mắt không tự chủ được rơi ra vì sợ hãi. Đừng khóc, tôi không nhằm vào cậu đâu. Tôi không có ý đó. Tôi không làm khó cậu. Vương Thúy Hoa xách theo hộp sắt chạy ra. Con làm gì thế? Ta đang nói chuyện với Lê Hoa mà. Ta đứng trên bậc thềm đều thấy hết rồi. Cậu ấy nhẹ nhàng nói chuyện với con. Còn hét lên, giọng to thế. Sao không đi bán đồ phế liệu đi? Giọng to thế này. Bán chai rượu, báo cũ, vỏ kem đánh răng. Vừa hay ở nhà la hét cái gì? Vu Xuyên chịu thiệt thòi. Cậu cứ nhìn về phía Lê Hoa. Nói nhanh lên, ta không bắt nạt cậu. Mẹ, con sợ lắm. Đừng sợ hắn. Hắn chỉ là một tên ngốc to xác thôi. Chẳng có gì cả. Nếu dám hét cậu nữa, thấy gì trong tay thì cầm lấy. Đánh hắn thật mạnh. Nói xong, bà giơ chiếc hộp sắt trong tay lên. Thấy chưa? Phải làm như vậy. Đàn ông là vậy đó. Càng hiền lành, hắn càng bắt nạt cậu. Thấy hắn có dấu hiệu hung hăng, phải dạy cho hắn bài học. Hắn ló đầu ra. Cậu vỗ một cái. Đánh đến khi hắn không dám gây sự với cậu nữa mới thôi. Phụ nữ không biết giữ nhà, làm sao sống tốt được? Cậu phải cứng rắn lên. Mẹ là mẹ chồng của hắn, không phải mẹ ruột của hắn mà. Chiều nay chính mẹ nói, sau này gọi mẹ là mẹ vợ. Lê Hoa bật cười qua nước mắt. Thấy cô ấy cười, hai mẹ con cùng thở phào nhẹ nhõm. Đi vào nhà ăn cơm, để dành cho cậu đủ loại trứng. Còn nóng hổi đấy. Vu Xuyên đi trước. Đột nhiên bị Vương Thúy Hoa đá một phát. Đá tôi làm gì? Nhìn dáng đi của cậu đã thấy bực mình. Đi đứng kiểu gì mà tỏ vẻ ta đây, giả bộ làm sói đội lốt cừu. Được rồi, đồ vô dụng, bắt nạt người khác xong thì đừng để tôi làm việc nữa. Để Lê Hoa đi cày ruộng đi. Giá mà, Lê Hoa đang mang thai, sao có thể làm việc này?